chào các bạn đã đến với kênh Top Gear. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu 5 cỗ xe tăng thống trị chiến trường hiện nay. Những xe tăng mạnh nhất thế giới hiện nay đều sở hữu khả năng vượt trội để trở thành một vũ khí uy lực trên chiến trường. Chuyên gia quân sự Kyle Mizokami đưa ra danh sách 5 loại xe tăng uy lực nhất trên thế giới hiện nay, dựa trên những tính năng vượt trội, giúp chúng trở thành thứ vũ khí nguy hiểm trên chiến trường, theo National Inchit. T-90A của Nga. Xe tăng T-90 là loại xe thiết giáp phổ biến nhất trong kho vũ khí của lực lượng bộ binh Nga, hiện nay với hàng trăm chiếc trong biên chế, đủ để xây dựng một sư đoàn tăng và một sư đoàn súng trường cơ giới. T-90A là một trong số các xe tăng có tầm bắn sát thương xa. Dù pháo chính 2A46M 125mm không uy lực bằng các đối thủ phương Tây như pháo nòng trơn L44 120mm Rheinmetall, nhưng nhờ trang bị các tên lửa chống tăng dẫn đường bằng laser 9M119M Reflex. Xe tăng T-90A của Nga có thể xuyên phá lớp giáp đặc dày 70cm với độ chính xác cao ở khoảng cách lên tới gần 5 km. M1 Abrams của Mỹ. Tăng chủ lực M1 Abrams là xe tăng tiêu chuẩn của lục quân và thủy quân lục chiến Mỹ. Kể từ khi ra đời từ cuối thập niên 1970 đến nay, xe tăng M1 đã trải qua nhiều lần nâng cấp như lắp pháo 120mm của Đức, tích hợp lớp giáp urani nghèo và các khả năng kết nối mạng như hệ thống định vị GPS, Blue Froke Checker, giúp chỉ huy và lực lượng bộ binh biết được thông tin vị trí của các lực lượng quân bạn trong chiến đấu. Xe tăng M1 được coi là vua chiến trường thời hậu chiến tranh lạnh bởi nó đặt ra tiêu chuẩn cho sự kết hợp lý tưởng giữa hỏa lực, chế độ bảo vệ và khả năng cơ động. Đây là loại xe đã được kiểm chứng thực tế trên chiến trường khi nó tham gia hai cuộc xung đột lớn là chiến tranh Vùng Vịnh năm 1991 và chiến tranh Iraq 2003 đến 2010, tiêu diệt nhiều xe tăng Iraq mà không bị tổn thất một chiếc nào. Leopard 2 của Đức. Đây là xe có nhiều nét tương đồng với tăng M1 Abrams Mỹ, bởi cả hai loại xe này đều được phát triển sau thất bại của dự án tăng MBT-70 chung giữa Mỹ và Đức. Cả hai đều trang bị vũ khí và tính năng giống hệt nhau, dù xe tăng Mỹ nặng và được bảo vệ tốt hơn nhờ tích hợp lớp giáp urani nghèo. Hiện nay, xe tăng Leopard 2 là cỗ máy chiến đấu xa tốt nhất và chi phối thị trường châu Âu, với nhiều nước mua sắm và vận hành như Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ và Na Uy. Dù mẫu xe ở mỗi nước có sự khác nhau, việc NATO xác định tăng Leopard 2 là tăng tiêu chuẩn của khối, giúp việc quản lý hậu cần của liên minh trong tương lai, đặc biệt ở các đơn vị hỗn hợp, thuận tiện hơn. Merkava-4 của Israel. Việc chế tạo ra một mẫu tăng chủ lực hoàn toàn mới như tăng Merkava là một thành tựu to lớn với một quốc gia nhỏ bé như Israel. Sau khi trải qua 3 cuộc chiến, bị lực lượng xe tăng lớn hơn rất nhiều của khối Arab áp đảo, Israel quyết định phát triển một mẫu xe thiên về khả năng phòng thủ và hỏa lực vượt trội để tránh tổn thất nhân sự. Xe tăng Merkava có cơ chế phòng thủ tuyệt vời, với phần tháp pháo và lớp giáp phía trước được thiết kế nhiều góc cạnh, để giúp bảo vệ tối đa xe ở từ mọi góc độ. Động cơ của xe ở phía trước tạo thành một khối giáp đặc lớn bảo vệ kíp lái trước hỏa lực đối phương. Giáp của xe được cho là loại giáp lai, thế hệ mới, gồm các phần riêng biệt có thể thay thế nhanh chóng. Dù vậy, phần quan trọng nhất của xe là hệ thống phòng thủ chủ động châu Phi, gồm các thiết bị cảm biến kết hợp với các vũ khí bắn đạn chùm, có khả năng hạ các đầu đạn súng phóng lựu và tên lửa chống tăng dẫn đường đang bay tới. Challenger 2 của Anh. Xe tăng Challenger 2 là mẫu tăng mới nhất biên chế cho lực lượng tăng thiết giáp của Anh. Được phát triển dựa trên mẫu tăng Challenger một đời cũ, Challenger 2 có thiết kế đột phá với phần lớn các bộ phận được cải tiến. Điểm độc đáo của loại chiến xa này là nó vẫn được trang bị một pháo nòng xoắn L30 120mm. Challenger 2 là một trong những xe tăng có cơ chế bảo vệ tốt nhất trên thế giới, nhờ được tích hợp lớp giáp Chatham thế hệ 2, gồm một hợp chất pha gốm và kim loại có độ bền vượt trội so với loại giáp đặc, làm bằng thép cán đồng nhất, giúp nó trụ vững trước sức công phá của các loại đạn nổ chống tăng và đạn động năng.
Anh dự kiến tiếp tục nâng cấp tăng Challenger 2 với hệ thống phòng thủ chủ động, tương tự hệ thống châu Phi của Israel, giúp tăng cường đáng kể khả năng tự bảo vệ của loại vũ khí lợi hại này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video trên kênh Top Vua. Hãy bấm đăng ký kênh và chia sẻ video.